Chăm con dâu ở cữ, tôi bị nghi ngờ lấy 50 triệu. Câu nói của con trai khiến tôi phải báo cảnh sát. Đến độ tuổi này rồi mà tôi còn bị con trai và con dâu nghi ngờ mình. Tuy nhiên, từ khi chồng qua đời 2 năm trước, cuộc sống của tôi trở nên cô đơn, mỗi ngày trôi qua thật buồn tẻ, không ai trò chuyện cùng. Đến khi con dâu sinh con trai chủ động gọi điện nói muốn tôi sang chăm sóc vợ nó. Thực ra, tôi đã muốn đến ở cùng con trai từ lâu, ít nhất như vậy sẽ không còn cô đơn. Lần này con trai chủ động mời, tôi liền vội vàng thu xếp hành lý sang ngay. Đến nhà con trai, con dâu tỏ ra rất cảm kích, đặt món ở nhà hàng sang trọng về nhà ăn. Tối đó, con trai còn hiếm hoi bóp vai cho mẹ, điều đó khiến tôi nghĩ chắc mình sẽ gắn bó ở đây lâu dài. Những ngày ở cữ sau sinh, vết rạch tầng sinh môn của con dâu bị nhiễm trùng do dị ứng với trị tự tiêu nên phải nằm viện 1 tuần. Thời gian đó tôi ở nhà chịu trách nhiệm chăm sóc cháu trai nên cũng vô cùng vất vả. Sau khi con dâu đã ổn định sức khỏe, khi về đến nhà thì lại xảy ra chuyện. Lúc đó tôi đang nấu ăn trong bếp, con trai đang đi làm ở công ty bất chợt về nhà và hỏi: "Mẹ, vợ con nói mất 50 triệu đồng. Mẹ có thấy số tiền đó không?" Câu hỏi của con trai rõ ràng là đang nghi ngờ người mẹ này. Ngoài việc đi chợ và chăm cháu, tôi luôn ở nhà và dọn dẹp tất cả các phòng, nhưng không bao giờ có thói quen lục lọi, càng không thể thấy tiền mà nảy lòng tham. Đối mặt với sự nghi ngờ của con trai, tôi lắc đầu, khẳng định là mình không thấy số tiền đó. Nếu thấy, tôi nhất định sẽ nói cho nó biết. Nhưng con dâu lại nói, rõ ràng số tiền đó con để trong ngăn kéo từ trước ngày đi bệnh viện, con định dùng để trả bớt tiền nhà đang vay ngân hàng. Ai ngờ lại biến mất như vậy. Con dâu còn nhấn mạnh mẹ luôn ở nhà mà sao trộm có thể vào đây được. Con trai cũng nói thêm: mẹ cứ nói thật đi, có lấy tiền không? Nếu lấy thì nói thẳng, chúng ta là người trong nhà, không có gì phải giấu. Lời nghi ngờ của con trai càng khiến tôi đau lòng, cố nén nước mắt, tôi lắc đầu nói: làm sao mẹ có thể lấy số tiền đó? Mẹ có lương hưu hàng tháng, không bao giờ tiêu hết, lấy tiền này làm gì? Con dâu thấy giọng tôi trầm xuống, liền nói: mẹ, con biết mẹ không lấy, nhưng nhà chỉ có 4 người, tiền không thể tự nhiên biến mất được. Tôi tức giận run rẩy, con trai đứng im lặng bên cạnh. Sau đó, tôi báo cảnh sát tới nhà để chứng minh sự oan ức của mình. May mắn một lúc sau thì con dâu lớn tiếng nói: anh ơi, em tìm được tiền rồi, em để quên ở trong chiếc túi để đi vào bệnh viện, vậy mà cứ tưởng để ở nhà. Câu nói của con dâu khiến tôi nhẹ nhõm, tôi liền gọi điện để thông báo đã tìm thấy tiền với cảnh sát. Sau đó cả hai vợ chồng chúng nó mặt nắm lấy tay tôi: xin lỗi, mẹ, xin lỗi, chúng con không nên nghi ngờ mẹ, khiến mẹ phải chịu oan ức. Dù bị con trai và con dâu nghi ngờ làm tôi rất đau lòng, nhưng khi sự thật được phơi bày, cơn giận trong tôi cũng tan biến. Là người lớn, tôi cần rộng lượng hơn, không nên chấp nhặt với con cái, dù sao con trai là người thân duy nhất của tôi trên đời này. Tôi mỉm cười nói: không sao, miễn là tìm lại được 50 triệu đồng, con dâu mới sinh xong đã phải trải qua nhiều đau đớn, cũng có thể vì vậy mà nó quên trước quên sau. Thấy tôi rộng lượng như vậy, con dâu xúc động nói: mẹ, cảm ơn mẹ đã bỏ qua cho con. Tôi cũng suýt nữa vì tự ái mà định bỏ về quê, nếu không vì con dâu bị dị ứng với trị tự tiêu sau sinh, có lẽ tôi đã bỏ về trước khi sự thật được phơi bày.